Xin chào, tôi là Gray. Đây là Jared và Jacob. Chúng tôi tới từ kênh Wisecrack, nơi chúng tôi làm các video hài và video giáo dục. Chúng tôi lấy làm vui mừng khi được hướng dẫn bạn cách tạo ra các video YouTube tuyệt vời bằng một ngân sách hạn chế. Bạn không cần phải có nhiều tiền để tạo ra nội dung tuyệt vời cho YouTube. Chúng tôi không có tiền nhưng đã tạo ra nhiều chương trình thú vị. Chúng tôi đã tạo ra 2 chương trình đầu tiên với chi phí chưa đến $500 mỗi cái. Chúng tôi khuyên bạn nên suy nghĩ một cách thấu đáo. Chỉ cần bạn giỏi xoay sở, bạn vẫn có thể tạo ra chương trình hay cho YouTube. Trước tiên bạn sẽ bắt đầu với ý tưởng của mình, đó là toàn bộ bản chất của cái bạn tạo ra. Các video thành công nhất trên YouTube có giá thành rẻ đều khởi đầu với những gì họ có. Nếu bạn đang thực hiện một video âm nhạc và bạn cần một cảnh quay trên mái nhà, hãy tìm bạn bè sống ở thành phố và tiếp cận với bạn của bạn bè hoặc bạn Facebook. Bạn sẽ ngạc nhiên trước các loại nguồn lực mà người ta tình nguyện cung cấp khi họ biết bạn đang làm tác phẩm trên YouTube. Đó là về chuyện làm những video hay đến mức không thể cưỡng lại khiến họ phải chia sẻ chúng, và những video đó cũng không luôn cần ngân sách lớn. Chào các bạn, tôi tên là Jared. Hôm nay tôi sẽ nói với các bạn về việc tạo ra những ý tưởng sẽ mang lại hiệu quả cho một kịch bản có ngân sách thấp trên YouTube. Thứ nhất, đừng bế tắc trong suy nghĩ rằng nếu bạn không có nhiều tiền, bạn không thể thực hiện các video tuyệt vời vì nó không đúng, đặc biệt là với YouTube. Làm phim giá rẻ chính là YouTube. YouTube không phải là kênh truyền hình, nó cũng không là phim. Không cần phải đánh bóng toàn bộ để thành công. Ngay cả khi bạn tự sản xuất video, khán giả vẫn sẽ yêu bạn nhiều hơn vì điều đó, bởi vì nó chân thực. Họ có thể thấy bạn trong đó, hãy biến hạn chế thành lợi thế của bạn. Nếu bạn vẫn chưa có ý tưởng về thứ sẽ làm, hãy nhìn xung quanh bạn, hãy nghĩ về cái bạn có thể là địa điểm, tiếp cận với diễn viên, đạo cụ, trang phục, bộ sưu tập, bất cứ thứ gì, hoặc có thể là thứ gì đó mà bạn biết rất rõ. Đó là điểm khởi đầu tốt. Hãy nghĩ về cách bạn có thể tạo ra điều gì đó hấp dẫn bằng những hạn chế này. Ví dụ, bạn chỉ có phòng ngủ hoặc căn hộ của bạn, cách trình diễn nào bạn có thể tạo ra mà sử dụng phòng ngủ hay căn hộ như một bối cảnh? Hay có thể bạn được phép quay phim trong một ngôi trường, thì hãy tạo ra chương trình với nội dung ở trường sau giờ học. Dù bạn có nguồn lực và kiến thức nào khi bố trí thì cũng là nơi khởi đầu tốt. Ví dụ với Thanos, tôi có thể tiếp cận một người bạn tốt nhất của tôi, Joe, trùng hợp là anh ta là một thiên tài văn học, nên nhờ đó tôi biết tôi có thể tin anh ấy giúp tôi tạo ra một chương trình về các tác phẩm văn học vĩ đại. Đối tác viết kịch bản của tôi, Jacob, và tôi biết rất nhiều về văn hóa của người Do Thái và tiếng Yiddish, nên chúng tôi khởi đầu từ đó. Một khi bạn biết bạn muốn gì để khiến cho nguồn lực hạn chế không làm bạn nhụt chí, có một số kịch bản thậm chí còn không đòi hỏi nhiều tiền. Nếu bạn đang làm chương trình kiểu truyền hình thực tế, bạn có thể bỏ qua cảnh quay ghi bằng máy cầm tay hoặc ghi hình mà không thuê ánh sáng. Bạn không tạo ra các tác phẩm điện ảnh màn hình rộng thể loại mà mọi chi tiết được xem xét kỹ. Bạn đang làm phim cho một màn hình nhỏ hơn, do đó bạn có thể bỏ qua rất nhiều thứ. Một điều thông minh là tạo ra một thể thức mà bạn có thể tạo ra nhiều tập phim trong một ngày. Ví dụ trong Thanos, chúng tôi có thể quay tất cả các tập phim tại một địa điểm. Nó đơn giản là Sparky Sweet ngồi trước thư viện của anh. Một điều nữa là bạn sẽ muốn tạo ra một định dạng có thể lặp lại một cái gì đó mà bạn sẽ không phải suy nghĩ về việc nếu mình hết ý tưởng cho các tập phim. Ví dụ với bình luận sách, chúng ta sẽ không bao giờ hết sách để bình luận, bởi vì có rất nhiều cuốn sách kinh điển, người ta đã và đang viết ra hàng ngàn năm nay. Và một điều khác về Thanos khiến nó trở nên dễ dàng là nó đúng nghĩa chỉ là một thiết lập camera đôi. Chúng tôi có một cận cảnh và một góc rộng. Mọi công sức là dành cho khâu viết kịch bản. Khi đến ngày sản xuất, thường luôn là ngày tốn kém nhất. Chúng tôi chỉ thực hiện chúng như thường lệ. Nếu bạn ở trường quay, luôn có gì đó sẽ đi sai hướng. Bắt đầu quay, tạo cái gì đó, đặc biệt trong video, là một trong những điều hỗn loạn nhất bạn có thể làm. Bạn phải có một tâm trí rất linh hoạt. Bạn phải nói rằng nếu có gì đó sai hướng, hãy thử và sử dụng lợi thế của tôi. Khi bạn đã có sẵn kịch bản, bạn đã sẵn sàng để chuyển sang bước tiếp theo, sản xuất. Chào, tôi là Jacob. Được rồi, bạn đã có kịch bản mà bạn muốn. Vậy thì chào bạn đến khâu sản xuất, một trong những bước thú vị nhất trong toàn bộ quá trình thực hiện video cho YouTube. Việc trước hết là tìm địa điểm, bởi vì nếu không có chúng, bạn chẳng thể hoàn thành công việc. Đối với chương trình đầu tiên, chúng tôi cần một ngôi nhà và căn bếp thật đẹp nên tôi đã gọi cho chủ nhà của tôi. Tôi hỏi bà cho tôi mượn nhà bếp. Tôi nghĩ chắc khó nhưng không hẳn. Tôi nói, chào bà Carol, gặp bà thật tốt quá, tôi hy vọng bà vẫn khỏe. Chúng tôi có thể dùng bếp của bà không? Tôi nghĩ bà ấy sẽ không đồng ý, nhưng bà ấy nói, ồ, tôi không phiền, cứ làm đi không sao cả, không lấy một xu. Bà ấy rất hài lòng khi tập đầu tiên ra lò đến mức bà ấy cho chúng tôi dùng ngôi nhà thêm nhiều lần nữa cho chương trình. Một người bạn của gia đình để chúng tôi dùng căn phòng thư viện trong nhà của mình cho Thanos. Nếu không có họ, chương trình không thực hiện được. Tôi không có kinh phí, nhưng tôi biết cần một cái gì đó ngoạn mục để giới thiệu chương trình. Sau đó chúng tôi dùng phòng kế toán của mình, bất cứ nơi nào chúng tôi được quyền vào. Nếu bạn chịu khó tìm, bạn sẽ tìm thấy thôi. Vậy nên khi bạn tìm được địa điểm, thì đã đến lúc nghĩ về đạo cụ và kho trang phục. Lần nữa, rẻ, tôi mượn phần lớn các đạo cụ từ gia đình tôi. Chúng tôi mượn đèn từ một người bạn. Chúng tôi có một chiếc ghế, một vài cuốn sách. Trước khi mua bất cứ thứ gì, hãy nhớ kiểm tra Craigslist miễn phí hoặc danh sách trực tuyến đã phân loại khác trong vùng. Hãy đến Goodwill, Salvation Army và các cửa hàng tiết kiệm khác.
Đây là chiếc đầu Halloween chúng tôi mua với giá $1. Chúng tôi đã dùng nó năm này qua năm khác. Đạo cụ, phục trang, địa điểm, vân vân. Chẳng phải mua. Nếu bạn không có tiền trả cho mọi người để đổi lấy những gì bạn đang yêu cầu từ họ, thì hãy đề nghị mua cà phê hay bữa nhẹ cho họ. Điều đó có thể không thay đổi cuộc sống của họ, nhưng người ta thực sự đánh giá cao lòng biết ơn. Nếu bạn mời họ trở thành đồng sự, điều đó có ý nghĩa hơn là khoản thanh toán. Đến ngày thực hiện rồi, hãy xem xét đến ánh sáng. Có thể cảnh quay của bạn không cần chúng. Nếu vậy, có thể bạn đang quay cảnh ngoài trời. Tiến hành thôi. Nhưng nếu bạn cần, thì có một số đèn giá rẻ tại Home Depot hoặc một chiếc đèn tàu ở IKEA. Miễn là có người trong đoàn làm phim của bạn có kinh nghiệm với ánh sáng cơ bản thì bạn có thể bỏ qua rất nhiều thứ trong một nguồn kinh phí hạn hẹp. Chỉ cần cho họ biết bạn cần gì. Nếu bạn cần cảnh quay theo dấu chân, nhưng bạn không đủ tiền mua giá quay, vậy hãy đặt máy quay lên dáng trượt, lên một chiếc ghế lăn, lên chiếc xe lăn. Đó là điều chúng tôi làm và chúng tôi cảm thấy rất tuyệt. Luôn tháo vát là yếu tố vô cùng quan trọng khi bạn không có nhiều tiền nhưng muốn tạo ra nội dung hay. Chào, tôi là Greg. Tôi đón Sparky Sweet ở Thornos và tôi sẽ nói chuyện với bạn về diễn xuất khi có những hạn chế. Đứng trước máy quay trong một chương trình YouTube là một ác mộng. Đó là việc xây dựng mối quan hệ trực tiếp với người xem, người hâm mộ. Không thiếu diễn viên và mỗi thành phố lớn đều có một nguồn lực để bạn có thể tiếp cận với diễn viên. Tìm trên Google, bạn cũng tìm thấy diễn viên ở nhà hát nhỏ tại địa phương hoặc đoàn diễn viên hay cơ sở dữ liệu diễn viên trực tuyến. Nếu bạn cần một diễn viên hài, tìm đến các sân khấu hài địa phương. Tôi là diễn viên hài độc lập được Jared và Jacob tìm ra. Một người bạn chung đã đưa chúng tôi đến với nhau. Bạn có thể tổ chức diễn thử ở mọi nơi, nhưng nếu bạn có thể vào một phòng miễn phí thì nó chuyên nghiệp hơn là ở căn hộ của bạn. Bạn không muốn có nhiều người lạ hoàn toàn ngẫu nhiên đến nơi của bạn. Bạn có thể sàng lọc ứng cử viên bằng cách yêu cầu họ gửi cho bạn một đoạn video để xem màn diễn thử. Hãy đưa cho họ kịch bản và bạn có thể tổ chức buổi thử giọng qua Skype hay Google Hangout. Rất nhiều diễn viên muốn có gì đó cho nghiệp diễn, nên thường họ sẽ diễn miễn phí để họ có dịp thể hiện bản thân, để có vai tốt hơn, để có đại lý, nhà quản lý. Một điều tôi khuyên bạn là nên yêu cầu diễn viên tự mang quần áo của họ đến trường quay. Nó sẽ giúp bạn tiết kiệm nhiều thời gian và tiền bạc do các diễn viên của bạn có thể đã có nhiều thứ cơ bản. Nếu bạn cần một bộ trang phục hoặc phụ kiện đặc biệt, hãy đến Goodwill hoặc Salvation Army hoặc cửa hàng từ thiện. Để tiết kiệm thời gian, từ đó giúp bạn tiết kiệm tiền bạc là chuẩn bị trước. Gửi cho diễn viên của bạn kịch bản trước càng sớm càng tốt, để diễn viên tập vai, và nếu bạn có quá nhiều nguyên liệu cần đưa vào, hãy xem xét một chiếc máy phóng đại chữ giá rẻ. Bạn có thể tìm thấy một loại kết hợp được với iPad với giá khoảng $100 trên eBay. Và nếu bạn đang tự mình diễn trong video thì hãy nhờ một người bạn hướng dẫn. Thật khó để vừa đứng trước máy quay vừa có khả năng chỉ đạo diễn xuất. Cảm ơn đã xem, tôi rất trân trọng điều đó. Thật tuyệt khi truyền tải những thông tin này đến bạn, và nếu bạn muốn tìm hiểu thêm về nâng cao kỹ thuật sản xuất, hãy xem Học viện Sáng tạo, phần chú thích ngay tại đây. Và nếu bạn muốn tìm hiểu về Thornos, hãy xem ngay tại đây. Hãy làm ngay thôi, sáng tạo nào!